Rồi, xin chào tất cả mọi người nha. Hôm nay mình giới thiệu cái cái tay trượt của máy hàng sale kết hợp với cái tay hàng sale này. Đây sản phẩm như vậy, gồm tay trượt, hợp kim hàng sale hay gọi là trụ hàng, tay hàng gì cũng được, kim cân lực độc lập. Trong đây là có công tắc hành trình luôn, chỉ cần đẩy lên là nó đóng công tắc là nó ra điện. Ở đây là cái dây ra công tắc ca nè, cắm vô cái mạch timer. Đây cổng connect. Đây đai máy Excel 01633802 Ở đây mình con sẵn hai cái ốc để bắt cái dây điện từ biến áp ra đây, và từ đây ra tới hai tay hàng đây. Đó, về cái này chỉ cần áp vô cái khung máy, cái hộp máy và sử dụng rất là tiện. Kim này là kim hàng sale chuyên dụng luôn nha mọi người, kim 3 ly. Có thể tháo ra điều chỉnh vị trí. Rồi, xin cảm ơn mọi người. Và nếu có nhu cầu thì xin liên hệ bên mình.